Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Hẳn là các bạn từng không xa lạ gì với những bài học lịch sử trong sách giáo khoa và được nghe về những chiến thắng hào hùng của bộ đội Việt Nam trước lính Mỹ. Xuyên suốt hơn 21 năm kháng chiến trường kỳ, lực lượng đặc công Việt Nam đã tạo ra vô số chiến công, trong đó không ít chiến thắng khiến thế giới phải kính nể chiến thuật, trình độ của lực lượng tinh nhuệ này. Có thể nói, chiến thắng đế quốc Mỹ có một phần góp sức không nhỏ của các chiến sĩ đặc công và đến nay, lực lượng này vẫn đang tiếp tục truyền thống, luôn là đơn vị đi đầu về sự tinh nhuệ. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm lại 5 đội đặc nhiệm lừng danh thế giới của Mỹ từng thất bại trước đặc công Việt Nam nhé. Nam, SEAL. Nhắc đến đặc công Mỹ, có lẽ lực lượng SEAL là nổi tiếng và được nhắc đến nhiều nhất. Với trang bị hiện đại tận ranh cùng chế độ luyện tập, tuyển chọn cực kỳ khắt khe, SEAL luôn được coi là lực lượng bách chiến bách thắng của quân đội Mỹ tại các chiến trường quốc tế. Thậm chí, SEAL còn được huấn luyện để sinh tồn trong mọi môi trường, bao gồm cả Việt Nam. Nhưng dù trang bị tốt đến đâu, họ vẫn phải nhận những thất bại đáng quên nhất của họ bởi đặc công Việt Nam. Cuộc đối đầu giữa biệt kích SEAL và đặc công rừng sát đã được không ít thế hệ lưu truyền vì tính hào hùng của nó. Trước khi đối đầu, SEAL được kỳ vọng là vũ khí bẻ gãy các lực lượng nòng cốt của quân ta, nhưng thất bại thảm hại trước đoàn 10, đặc công rừng sát đã khẳng định SEAL không hề bất bại tại Việt Nam. Với lối đánh, xuất quỷ nhập thần, bất ngờ và táo bạo, đoàn 10 đã nhiều lần chia các tuyến vận chuyển hàng hóa, vũ khí của Mỹ chi viện cho chính quyền Ngụy ở Sài Gòn. Trải qua 9 năm, từ năm 1966 đến năm 1975, đoàn 10 đặc công rừng sát đã đánh gần 600 trận lớn nhỏ, loại khỏi vòng chiến đấu 2.600 tên địch. Nhờ đó, tuyến đường huyết mạch trên sông Thủy được đảm bảo và là cú tát thẳng vào bộ máy chiến tranh Mỹ trước tham vọng đánh bại quân đội nhân dân Việt Nam. Bạn đã đọc câu chuyện hào hùng về đặc công rừng sát chưa? Nếu chưa thì hãy tìm đọc ngay để hiểu vì sao đặc công chúng ta lại được nể phục như vậy nhé. Bốn, Mark SOG. Lính biệt kích Mỹ tại Việt Nam cũng là một đơn vị khét tiếng tham chiến tại chiến tranh Việt Nam. Nhiệm vụ chính của nhóm này chính là làm nhiệm vụ điều hành và huấn luyện đào tạo những gián điệp biệt kích. Sau khi trải qua các khóa đào tạo, các lực lượng tình báo quân sự Mỹ và chế độ Sài Gòn sử dụng các máy bay đặc biệt, đổ bộ nhảy dù xuống các địa bàn cần thâm nhập hoặc đổ bộ bằng máy bay trực thăng. Các hoạt động trên biển, biệt kích được đổ bộ bằng xuồng cao tốc, sau đó chuyển các điệp viên lên bờ bằng các loại thuyền hoặc các tàu dân sự ngụy trang khác. Nói cách khác, đơn vị này cũng được trang bị tận ranh và các hoạt động bí mật vô cùng nguy hiểm. Mặc dù vậy, Việt Nam lại không mất quá nhiều thời gian để đánh bại lực lượng này. Trong năm đầu, Mark SOG hoạt động, đặc công của ta đã tiêu diệt gần hết thành viên của một nhóm và bắt giữ tất cả các nhóm khác. Những nhóm được đề cử thám thính đã không có cơ hội để thông báo tin tức về trung tâm. Chính Lầu Năm Góc cũng phải thừa nhận kế hoạch này không thành công như mọi mong đợi, thậm chí còn nghi ngờ Hà Nội đã sử dụng chính các nhóm này để tung tin giả, gây rối loạn thông tin cho người Mỹ. Cuối cùng, người Mỹ cũng phải chua xót thốt lên, độ tin cậy của hầu hết các điệp viên được huấn luyện là một vấn đề nghiêm trọng. Cho thấy Mark SOG đã thực sự thất bại toàn diện. 3. Lính mũ nồi xanh. Lực lượng này còn có tên gọi khác là Green Beret, Việt Nam hay còn gọi là lính mũ nồi xanh. Mục tiêu hoạt động của đơn vị này khá rộng, bao gồm miền Bắc, đường mòn Hồ Chí Minh nhằm đánh phá luồn sâu vào bên trong hậu phương của quân giải phóng miền Nam, làm gián đoạn sự phát triển của phong trào cách mạng tại miền Nam Việt Nam. Nhưng cũng giống như các lực lượng khác, lính mũ nồi xanh cũng nhận phải những thất bại cay đắng tại Việt Nam bởi các chiến sĩ đặc công. Vào cuối năm 1965, hoạt động trinh sát của Green Beret bắt đầu trở nên lung lay. Những lực lượng thực hiện nhiệm vụ trinh sát theo đường mòn Hồ Chí Minh phần lớn đều chịu chung số phận, một đi không trở lại. Đỉnh điểm, chiến dịch Mậu Thân năm 1968 đã giáng một đòn chí mạnh vào các hoạt động quân sự của Mỹ trên toàn miền Nam. Đến năm 1970, 1972, lực lượng này gần như chỉ hoạt động co cụm và buộc phải trở về Mỹ. Ông Beckwith, từng là cựu sĩ quan Green Beret ở Việt Nam từng phát biểu: "Tôi sẽ đổi bất cứ thứ gì để có được 200 người của họ dưới quyền chỉ huy của mình. Họ là những người lính tốt nhất mà tôi từng thấy." Như vậy có thể thấy, kỹ năng bách chiến bách thắng của lực lượng đặc công chính là thứ vũ khí mà mọi quân đội trên thế giới đều ao ước. 2. Trung đoàn biệt kích 75. Đây là đơn vị đặc nhiệm được huấn luyện rất kỹ càng và có nhiệm vụ trinh sát hay còn gọi là lính dù. Vì đây cũng là trinh sát nhảy dù đặc biệt của lực lượng mặt đất Hoa Kỳ, được trang bị vũ khí hạng nặng và xe bọc thép. Trung đoàn biệt kích 75 có khả năng tiếp cận mục tiêu bằng tất cả các phương tiện có trong tay.
nhảy dù, đổ bộ từ trực thăng, từ tàu thủy. Đây là cơ sở cho câu khẩu hiệu của trung đoàn là biệt đội luôn ở phía trước. Với số lượng khoảng 660 người trên một đại đội, cả trung đoàn lên tới 3.500 người, trung đoàn luôn nằm trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu cao và có thể được cử đi nhiệm vụ thực hiện bất kỳ nơi nào trên thế giới trong vòng 18 giờ đồng hồ. Khi ra quân, trung đoàn này vừa có nhiệm vụ trinh sát, vừa có nhiệm vụ đánh chiếm và giữ các sân bay, chiếm giữ hoặc tiêu diệt các mục tiêu chiến lược quan trọng, cũng như bắt cóc hoặc tiêu diệt những nhân vật cao cấp trong ban lãnh đạo quân sự chính trị của kẻ thù. Để làm được điều này, cả trung đoàn đều được huấn luyện để thích nghi với mọi điều kiện, tình huống, khí hậu, từ địa bàn đô thị cho đến những vùng băng tuyết của Bắc Cực hay rừng rậm. Nhưng khi đến Việt Nam, trung đoàn này đã không có cơ hội để thể hiện nhiều khi gặp phải đặc công Việt Nam với phẩm chất đánh nhanh, hiểm hóc và cực kỳ quả cảm. Đặc công Việt Nam cũng khiến trung đoàn biệt kích 75 phải cuốn cờ về nước như những lực lượng khác của Mỹ. 1. Marshall. Đơn vị này có tên gọi khác là Thủy quân lục chiến. Đây là lực lượng cực kỳ khét tiếng khi tham chiến tại chiến tranh Việt Nam, là lực lượng đặc biệt tinh nhuệ. Lính thủy quân lục chiến có khả năng đánh phá ở quy mô rộng, dễ dàng phá hủy các mục tiêu cũng như tiêu hao sinh lực địch vô cùng lớn. Thủy quân lục chiến Mỹ đã nổi danh khi tham gia phần lớn các cuộc chiến tranh và xung đột vũ trang của Mỹ và trở nên nổi tiếng trong thế kỷ 20 với lý thuyết và thực tiễn về chiến tranh đổ bộ trong Thế chiến thứ hai. Đơn vị này thậm chí còn được coi là nhà lý luận lớn và là nhà thực hành hàng đầu thế giới về chiến tranh đổ bộ. Chính vì vậy, lực lượng này luôn là nỗi khiếp sợ đối với các binh sĩ trên chiến trường. Tuy nhiên, những lý thuyết, chiến thuật của quân đội thủy quân lục chiến Mỹ vẫn không thể thắng được tinh thần yêu nước của nhân dân Việt Nam. Trong những cuộc đụng độ lớn tại miền Nam, quân đội đã lập căn cứ với quy mô rộng lớn, sẵn sàng đáp trả đòn đánh hỏa lực của địch. Không ít binh sĩ thủy quân lục chiến Mỹ đã bị loại khỏi vòng chiến đấu bởi các chiến sĩ đặc công Việt Nam. Đánh giá với sự lớn mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam, Nancy Han, cựu phóng viên tờ New York Times, là tác giả 2 cuốn sách A Bright Shining Light, John Paul Van, An American in Vietnam. Tạm dịch, sự lừa dối hào nhoáng, John Paul Van và người Mỹ tại Việt Nam, và After the War Over, Hà Nội and Saigon. Tạm dịch, sau chiến tranh, Hà Nội và Sài Gòn đã khẳng định quân chủ lực có giác ngộ chính trị và kỹ năng chiến đấu cao nhất, được trang bị bằng những vũ khí tốt nhất lấy được của đối phương. Câu này đã cho thấy kỹ năng tư tưởng và sáng tạo độc đáo và hiểm hóc của lực lượng đặc công Việt Nam. Trên đây là 5 đội quân tinh nhuệ của Mỹ từng bị lực lượng đặc công Việt Nam cho nếm cho đánh. Bạn thấy đâu là đối thủ xứng tầm của các chiến sĩ đặc công phe ta? Như vậy mới thấy, dù trang bị hiện đại đến đâu, nhưng trước tinh thần yêu nước quả cảm, bất khuất của quân và dân ta, đế quốc Mỹ vẫn phải chịu khuất phục và cuốn cờ về nước. Nhưng chiến công này chắc chắn sẽ còn được nhắc nhở và tiếp nối nhiều thế hệ sau nữa. Nếu bạn yêu thích video này, đừng quên like, share để lan tỏa niềm tự hào của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.